Theo tôi, nếu có từ để họ nói về người dân Nhật Bản, đó là sự thận trọng và sự phán đoán chính xác của người dân Nhật Bản. Thận trọng ở chỗ là về các công trình kiến trúc của người Nhật Bản xây nên, như là trường tiểu học Arahama mà chúng ta vừa khảo sát ngày hôm qua. Trường đấy đã bị ảnh hưởng rất lớn bởi sóng thần, nhưng kiến trúc của nó vẫn giữ nguyên. Vào thời điểm xảy ra động đất, tuyết ngoài trời đã rơi rất dày, thời tiết cực kỳ khắc nghiệt. Nhưng người dân Nhật Bản luôn luôn có một tinh thần tương trợ giúp đỡ lẫn nhau để vượt qua khó khăn. Một ví dụ điển hình nhất chính là hiệu trưởng trường trung học phổ thông hướng nghiệp Miyano. Thầy đã không ngần ngại để cho những người dân trong vùng đến trường để lánh nạn, tận dụng tất cả các vật chất có trong trường như rèm rửa, làm chăn sưởi ấm, những bồn cá của những người dân quanh vùng làm bồn tắm sau những ngày dài không có nước sạch. Các bạn thấy đấy, tinh thần của người dân Nhật Bản luôn luôn không bao giờ tắt. Họ luôn luôn biết cùng nhau vượt qua khó khăn. Nếu cho mình dùng từ để diễn tả về cái đức tính của người Nhật thì mình sẽ nói về người Nhật giàu lòng yêu thương, đặc biệt là với cái tình cảm mà yêu thương quê hương của mình. Đó là một cái tình cảm gắn bó sâu nặng với quê hương, không muốn mặc dù trong một cái tình cảnh rất là nguy hiểm với tính mạng, nhưng mà người Nhật không muốn rời xa quê hương của mình. Khi mà đi lánh nạn thì vẫn có cái lòng hướng về quê hương của mình. Chẳng hạn như là mình được nghe một cái câu chuyện của một cô sống ở cái vùng bị thiệt hại. Cô có kể rằng là tuy mà khi mà đi lánh nạn như vậy thì cô vẫn muốn quay trở lại nhà của mình, ngôi nhà thân yêu của mình, dù chỉ một lần để xem nó như thế nào, mặc dù là biết là ngôi nhà của cô gần biển cho nên là sẽ bị thiệt hại sớm nhất. Cái điều đó là làm cho mình cảm thấy rất là cảm động trước cái tình cảm đó của người Nhật. Việc đầu tiên mình có thể làm đó là xác định và tìm lối thoát hiểm an toàn nhất. Mình sẽ bình tĩnh xử lý tình huống. Mình sẽ tìm chỗ gầm bàn để chui xuống đó. Mình sẽ tập hợp tin tức một cách nhanh nhất để tìm ra phương án lánh nạn cho phù hợp. Theo mình thì mình sẽ chạy ngay ra ngoài. Chúng tôi đã học hỏi được một số điều cơ bản để bảo toàn tính mạng của mình khi có động đất xảy ra. Điều thứ nhất, ngay khi cảm thấy rung chấn kể cả nặng hay là nhẹ thì chúng ta cần phải thì điều quan trọng nhất đó là an toàn cá nhân của mình. Thứ hai là khi rung chấn kết thúc thì điều đầu tiên đó là chúng ta phải bình tĩnh, tắt lửa hoặc là dập tắt ngay khi có đám cháy, và phải giữ bình tĩnh, không nên hoảng hốt, bởi vì hoảng hốt là một trong những nguyên nhân chính để khiến cho chúng ta bị thiệt hại nhiều hơn về người. Thứ ba đó là chúng ta phải mở cửa ra vào hoặc cửa sổ để đảm bảo có lối ra, và nhiều người nghĩ rằng khi có điều đầu tiên nên làm đó là phải chạy vội ra ngoài, chạy nhanh ra ngoài để tránh cho đồ đạc rơi vào người. Nhưng mà thực tế đã chứng minh điều đấy là không đúng, bởi vì khi mà chạy nhanh ra ngoài thì những đồ nặng ở trên cao có thể sẽ rơi xuống và va vào chúng ta, khiến cho chúng ta có thể bị thương hơn. Và cuối cùng đó là chúng ta không nên đứng gần tường hoặc là cổng ra vào hoặc là kính, bởi vì những mảnh vỡ có thể văng ra và tấn công vào chúng ta.